Tầng mây bay đi đâu theo cơn gió qua màu, mưa rơi xuống ngang đầu. Cành hoa rơi đêm thâu, lá vẫn xanh một màu, hương khuya còn in dấu. Người như đi bên nhau, những ai biết trong nhau mang bao nỗi u sầu. Đời đôi khi thương đau, yêu thương có bao lâu, nói với nhau tình sâu. Chỉ mong cho trăng sao lung linh sáng trên cao, giữ mãi muôn đời sau. Hoa bưởi đường thường nở chốc xuống như thế này nên là tránh được mưa, làm trôi mất phấn. Và hoa thường nở trong thân nên được tán lá che phủ rất là dày như này. Quý vị và con đang theo dõi video clip Hà Bưởi Ngon giới thiệu bưởi đường chín sớm. Bây giờ đang là tháng 4 dương lịch, nay là mùng 3 tháng 3 âm lịch. Hôm nay là ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch. Thông thường thì bà con sẽ cắt tỉa theo kiểu như thế này. Ba quả thì bà con sẽ cắt vào một quả nhỏ như này. Quả này sẽ vặt bỏ. Bốn quả đây sẽ vặt bỏ một quả nhỏ như này là tỉa. Thấy chưa? Bưởi đường chín sớm nó không bao giờ mất mùa đâu. Đây là cây này phải hơn trăm quả nhỉ? Thừa sức luôn. Thừa trăm. Trăm hết nào được. Trăm hết nào được. Đây này, đây là bưởi đường chín sớm. Mình để làm sao đủ lực nữa tải. Còn thì chỉ cần mỗi cành một quả này hoặc cành như thế này. Cái quả này phải là nó bị ghẻ nhám thế này. Cái quả đấy là nó bị vết, là vết đầu tiên bị không phải ghẻ nhám mà là vết ốc. Vết cái đấy là vết ốc bỏ qua. Vết ốc hoặc là con ốc sên nhỏ ấy. Phun dòng đồng copper được không anh? Nó đã bị rồi thì không xanh được, nó phải phòng từ trước thôi. Em thấy chưa, bưởi đường chín sớm thực ra anh không có nhiều thời gian để đưa mọi người đi hết được. Thỉnh thoảng có thời gian thì đưa được một vài người đi tham quan. Cái này thăng mấy là mình khoanh cái này đây. Cái vết khoanh đấy là khoanh từ khoảng rằm tháng 10 đến đầu tháng 11 âm lịch để hãm nọc đông thì nó sẽ ra, nó ra quả nhiều đấy. Cái con ốc nhỏ ấy mà đấy, chính con ốc nhỏ này là nó làm cho bị cái quả này đây này. Gai nó lên đến cả đây mà anh giống này nó có hơi có gai kiểu gần như là bưởi Tân Lạc Hòa Bình ấy, nhưng Tân Lạc Hòa Bình lá nó dày lá hơn và nó nhỏ lá hơn. Giới thiệu quý vị và con đây là cách phân biệt bưởi đường chín sớm có lá bưởi đường chín sớm đuôi lá nhỏ và hơi dài ra một chút, còn phần lá này to và mướt lá. Kể cả lá to này cũng thế, bà con biết nhé, lá rất là mướt lá. Để phân biệt, không trên thị trường hiện nay đang làm giả giống bưởi đường chín sớm rất là nhiều và rất là hại cho bà con. Bà con lưu ý, rất là có hại cho bà con. Hiện nay trên thị trường không có giống bưởi đường chín sớm bán tràn lan như người ta đang bán đâu. Bà con để ý này, rất nhiều người hỏi Hà Bưởi Ngon phân biệt con lá bưởi đường chín sớm như thế nào. Hôm nay Hà Bưởi Ngon sẽ làm cho một video ngắn để phân biệt bưởi đường chín sớm con lá như thế này. Bưởi đường chín sớm thu hoạch vào cuối tháng 8 âm lịch, quả trọng lượng trung bình từ 0,8 đến 1,2 kg, ăn siêu ngọt, có thể nói là không có bưởi nào trên cái khu vực Đông Nam Á này ngon hơn bưởi đường chín sớm. Kể cả bưởi diễn xịn ăn cũng không ngon bằng. Đời đôi khi thương đau, yêu thương có bao lâu, nói với nhau tình sâu. Mong cho trăng sao lung linh sáng trên cao, giữ mãi muôn đời sau. Để ta đi theo nhau trong chân lý thiên thu như mơ ước ban đầu. Đường vô biên xa xôi đem tình thương khắp nơi, mong người yêu quý người. Sống ngoài
mai kia vẫn trôi, hoa thêm xuân vẫn rơi, xin cùng đi mãi thôi. Sông mai kia vẫn trôi, hoa thêm xuân vẫn rơi, xin cùng đi mãi. Bay đi đâu khi cơn gió qua mau, mưa rơi xuống ngang đầu. Người ơi xin theo nhau dẫu khó khăn dại dầu, trong tâm hồn nương náu. Vì hư không bao la, trong chân lý sâu xa, như không bến không bờ. Đường xa xôi bay lên, theo nhau đến vô biên, khúc hát vui bình yên. Có hoa trên non cao, hay tia nắng xôn xao, lấp lánh qua vườn rau. Để ta đi theo nhau trong chân lý thiên thu, như mơ ước ban đầu. Trong chân lý thiên thu, như mơ ước ban đầu. Đường ta đi xa xôi, đem tình thương khắp nơi, mong người yêu quý người. La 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 la, la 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 la. Sông ngoài kia vẫn trôi, hoa thêm xuân vẫn rơi, xin cùng đi mãi thôi. Sông ngoài kia vẫn trôi, xuân vẫn rơi, xin cùng đi mãi thôi. Ta đi về nơi vô cùng ngập ánh dương. Niềm hạnh phúc